Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ai có thể nghĩ rằng, cơn mưa bất ngờ này sẽ kéo dài suốt một năm trời. Sau 20 ngày nóng bức, cuối cùng cũng đến cơn mưa lớn. Lúc đó tôi đang chuẩn bị đi siêu thị mua chút đồ ăn. Mọi người đều chìm đắm trong sự mát mẻ mà cơn mưa mang lại. Cuối cùng cũng mát rồi. Mát mẻ, nhưng tôi lại nhìn thấy mưa ngày càng lớn. Trong lòng không khỏi dâng lên cảm giác lo lắng. 3 năm trước, một đêm mưa, tôi đã lái xe rơi xuống hồ. Suy chút nữa là mất mạng. Kinh nghiệm đó đã để lại bóng ma sâu đậm trong tôi. Ngay cả khi nhìn thấy mưa cũng khiến tôi sợ hãi. Tôi mở điện thoại xem dự báo thời tiết. Phát hiện ra rằng trong suốt một tuần tới sẽ liên tục mưa. Điều này làm tôi hơi sợ phải ra ngoài. Vậy nên tôi quyết định tích trữ đủ đồ ăn, chuẩn bị ở nhà suốt một tuần. Tôi đã mua 10 hộp bít tết, 12 cân cánh gà đông lạnh, 3 túi sủi cảo, 4 túi bánh trôi. Đây là những món tôi thích nhất. Ngoài ra, tôi còn mua một bao cà chua và khoai lang, một thùng cháo tám bảo và mì ăn liền. Dù ăn hết tất cả, cũng đủ sống một tuần. Tiết kiệm chút, cũng có thể sống qua cả tháng. Tôi sống trong một căn hộ tầng trung. Sau khi chuyển đồ về nhà, mưa đã trở nên càng lúc càng mạnh. Tiếng mưa rào rào đánh vào cửa sổ. Cảm giác như sắp sửa làm vỡ cửa sổ. Lúc này tôi hơi lo cho bố mẹ, nên đã gọi điện cho họ. Họ sống ở quê nhà trên núi. Mưa lớn như vậy cũng ảnh hưởng đến họ. Tiểu Tuyết, con phải cẩn thận đấy. Mưa thật dữ dội, càng lúc càng lớn. Cường độ mưa rất mạnh. Bố tôi nhắc nhở qua điện thoại. Nhiều năm rồi không thấy cơn mưa lớn như vậy. Bố yên tâm, con ở đây sẽ không có vấn đề gì đâu. Gần đây con cũng sẽ không ra ngoài. Các bác cũng đừng ra đồng nữa. Lưu ý an toàn. Biết rồi. Sẽ không ra ngoài nữa. Nếu bị ngập nước, nhanh chóng chạy lên mái nhà. Nghe rõ không? Bố tôi biết tôi có nỗi sợ hãi với mưa, nên rất dặn dò kỹ. Sau khi cúp máy, tôi tắm nước nóng. Cơ thể mệt mỏi nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau tỉnh dậy, cơn bão ngoài trời vẫn không ngừng. Vẫn như những viên đá nặng nề đập vào cửa sổ. Theo lý mà nói, một cơn bão sẽ không kéo dài quá lâu. Nhưng cơn bão này đã kéo dài suốt một đêm. Tôi kéo rèm cửa. Ngoài cửa là sương mù dày đặc, thậm chí không thể nhìn rõ tòa nhà đối diện. Công ty quản lý cũng phát đi thông báo khẩn cấp, nhắc nhở cư dân hạn chế ra ngoài, đảm bảo cửa sổ đóng chặt để tránh thiệt hại. Theo cảnh báo mưa bão đỏ từ Cục Khí tượng, lượng mưa trong 3 giờ tới sẽ vượt quá 100 mm. Điều kiện khí tượng rất khắc nghiệt. Vì đã dự trữ đủ đồ ăn, tôi tạm thời không phải lo về vấn đề lương thực. Nhưng ai có thể nghĩ rằng cơn mưa này thật sự kéo dài suốt một tuần. Cửa sổ bị mưa đập văng lên, nước bắt đầu thấm qua khe cửa, khiến lòng người không khỏi lo sợ. Bố mẹ nhiều lần gọi điện hỏi thăm tôi. Tôi chỉ có thể an ủi họ rằng mọi thứ vẫn ổn. Trong 7 ngày này, dù là ban ngày hay ban đêm, cơn mưa vẫn không ngừng. Cơn bão liên tiếp này thậm chí đã đưa thành phố núi chúng tôi lên tắc tìm kiếm. Các nơi khác cũng đang trải qua mưa tương tự, nhưng không dữ dội như ở đây. Tôi đã kiểm tra, phát hiện ra nhiều khu vực trên thế giới, bao gồm châu Âu, Đông Nam Á, Bắc Mỹ và các nơi khác cũng đang chịu đựng mưa liên tiếp. Tất cả đều rất bất thường. Trong đầu tôi không khỏi hiện lên cảnh tượng của thời kỳ tuyệt chủng loài. Đó là khi trái đất trải qua cơn mưa kéo dài 2 triệu năm. Sau đó, hệ sinh thái xảy ra biến đổi lớn, khủng long trỗi dậy. Tâm trạng tôi ngày càng lo lắng. Suy nghĩ về lần này có thể chính là dấu hiệu của biến đổi khí hậu. Mặc dù tôi đã dự trữ rất nhiều đồ, nhưng nếu mưa còn tiếp tục kéo dài, liệu thành phố núi có bị ngập không? Công ty quản lý lại phát đi thông báo khẩn, yêu cầu các cư dân tầng 1 di rời đồ đạc, vì một số khu vực trong khu đã bị ngập. Mưa có thể tiếp tục dâng lên tới tầng 1. Thông báo này vừa ra, nhóm cư dân lập tức xôn xao. Mọi người bàn tán về hệ thống thoát nước của khu.
Liệu có thể đối phó với lượng mưa lớn như vậy không? Tôi cảm thấy càng lúc càng lo lắng, nhất là nỗi sợ nước. Khiến tôi càng lo rằng tầng 3 sẽ bị ngập. Tôi ngay lập tức nhớ lại lời dặn của bố. Nếu nước ngập, phải chạy lên tầng thượng. Vậy là tôi vội vàng lên thang máy, hướng thẳng lên tầng 31. Đây là tầng cao nhất của khu. Tầng 31 có 6 hộ gia đình, một hộ đã bỏ trống, nhưng cửa đã khóa. Tôi thử mở nhưng không thành công. Chỉ có thể bất đắc dĩ quay về tầng 3, cầu nguyện rằng mưa sớm tạnh. Cả đêm đó tôi gần như không ngủ. Trong đầu không ngừng hiện lên nỗi sợ hãi từ lần rơi xuống hồ. Sáng hôm sau, tôi tỉnh dậy và ngỡ ngàng khi không nghe thấy tiếng mưa. Vội chạy ra cửa sổ, phát hiện mưa của thực đã tạnh. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Thảm họa cuối cùng cũng qua. Tuy nhiên khi xem điện thoại, tôi phát hiện nhiều nơi trên cả nước vẫn đang chịu mưa lớn. Một số nơi vốn ít mưa cũng bắt đầu chịu mưa bão. Các bản tin quốc tế cũng mang đến tin xấu. Thủ đô Ấn Độ trải qua cơn mưa 100 năm mới có một lần. Một khu ổ chuột lớn bị ngập. Tàu điện ngầm New York gặp phải ngập lụt. Vụ tai nạn chết người nghiêm trọng nhất trong 30 năm. Khu vực gần biển Nhật Bản xảy ra sóng thần 8 độ. Chính quyền đã phát đi cảnh báo thiên tai. Tất cả những điều này khiến tôi cảm thấy vô cùng bất an. Mưa thật sự đã tạnh chưa? Hay chỉ là tạm thời ngừng lại? Liệu cơn mưa dữ dội hơn sẽ tiếp tục đến? Tâm trạng tôi càng lúc càng nặng nề. Quả nhiên, khi tôi đang suy nghĩ về những câu hỏi này, mưa lại bắt đầu rơi xuống, lắc xắc như trước. Tôi quyết định đi siêu thị để tích trữ đồ ăn lần nữa. Nhưng lần này không ai lo lắng như tôi. Mọi người dường như đều nghĩ rằng mưa đã tạnh. Tôi lại không dám lơ là. Vậy là tôi bắt đầu tích trữ đồ đạc thật sự. Lần này tôi mua hàng trăm túi cánh gà và đùi gà, 50 gói xúc xích, 30 hộp bánh quy, 20 túi bánh mì, 2 thùng nước khoáng, pin cho đèn pin. Sắc dự phòng, nhân viên siêu thị đều ngỡ ngàng. Tôi không bận tâm, ngay lập tức nhờ người giúp vác đồ. Như vậy ít nhất tôi có thể sống sót trong 2 đến 3 tháng. Sau đó, tôi lại đi hiệu thuốc mua đủ các loại thuốc thông dụng, phòng trường hợp cần thiết. Dù những thứ này không thể làm tôi hoàn toàn yên tâm, điều tôi sợ nhất vẫn là bị nước ngập. Tôi bỗng nghĩ ra một cách. Có lẽ nó sẽ giúp tôi đối phó tốt hơn với tình hình tiếp theo. Ai có thể nghĩ rằng cơn mưa lớn không ngừng này lại kéo dài suốt 1 năm. Mưa bão đã hoành hành suốt 1 tuần, không có dấu hiệu dừng lại. Nhìn thấy mực nước cao như vậy, lòng tôi tràn ngập sợ hãi. Phải tìm một nơi cao hơn. Vậy là tôi bí mật liên lạc với chủ nhà căn hộ 3102 tầng 311. Nhà anh ấy đã bỏ trống cho thuê. Tôi trực tiếp nói rằng đã tìm được khách thuê. Giá thuê là 3.500 nhân dân tệ 1 tháng, thuê từ 3 tháng trở lên. Tôi không còn nghĩ ngợi gì nữa. Với tư cách là một người viết văn mạng, dù tiền tiết kiệm không nhiều, nhưng cơn mưa không ngừng, khiến tôi không có chút do dự. Sau khi trả tiền thuê, công ty quản lý nhanh chóng đưa cho tôi chìa khóa căn hộ 3102. Tôi không nghỉ ngơi một phút nào, liên tục vận chuyển đồ đạc từ dưới nhà lên căn hộ 3102. Đến 9 giờ tối cuối cùng cũng xong. Mệt đến nỗi gần như kiệt sức, nhưng tôi vẫn kiên trì kiểm tra cửa sổ. Trốn trên tầng 311, dù chỉ có một tấm nệm làm đồ đạc, nhưng đầy ắp vật tư, khiến tôi cảm thấy rất an toàn. Mưa càng lúc càng lớn, tiếng mưa rơi lộp bộp trên cửa sổ. Lòng tôi bỗng thắt lại. Nhìn ra ngoài cửa sổ, chỉ thấy nước mưa và sương mù hòa quyện vào nhau, như thể quỷ dữ giáng trần, khiến người ta cảm thấy sợ hãi. Mưa bão trở nên dữ dội hơn. Những giọt mưa bên ngoài dày đặc đến mức hầu như không thể nhìn thấy tòa nhà đối diện. Dù đã chuẩn bị đầy đủ, nhưng tôi vẫn cảm thấy lo lắng. Công ty quản lý phát đi thông báo khẩn. Cảnh báo mưa bão màu vàng đã được phát đi, nhắc nhở cư dân hạn chế ra ngoài, đảm bảo cửa sổ đóng kín và chú ý theo dõi mức nước. Cư dân trong nhóm đều phàn nàn. Mưa lại xuống rồi. Cục khí tượng không nói là sẽ không mưa sao? Thời tiết quái quỷ này làm sao mà sống nổi? Nước trong hầm để xe vẫn chưa rút, lại mưa rồi. Xong rồi, xe tôi cũng chưa kịp lái đi.
Liệu có bảo hiểm không? Mực nước trong khu đã hoàn toàn ngập hầm để xe. Và có vẻ như cơn mưa không có ý định dừng lại. Sợ rằng tầng 1 sẽ bị ngập hoàn toàn. Quả nhiên, mưa bão kéo dài đến 2 giờ sáng. Tiếng mưa hòa với tiếng chửi bới từ dưới nhà. Mặc dù cách khá xa, nhưng tôi vẫn nghe rõ mồn một. Có lẽ tầng 1 đã bị ngập rồi. Tiếng bước chân vội vã trong hành lang. Cư dân tầng 1 đều chạy lên trên. Các cư dân tầng 31 cũng bắt đầu mở cửa đi ra ngoài. Tôi nghe thấy cuộc trò chuyện của hàng xóm. Chúng ta cũng phải xuống giúp đỡ. Đừng để ai bị ngập. Tấm lòng của họ chắc chắn là thiện lương. Nhưng tôi lại không thể làm như vậy vì nỗi sợ nước, khiến tôi không thể xuống dưới để tiếp xúc với nước. Các cư dân trong nhóm hỗ trợ lẫn nhau. Tôi đi xuống tầng 1 giúp đỡ. Ai đi cùng tôi? Tôi còn một căn phòng trống. Ai cần thì cứ đến. Còn tôi thì chú tâm vào việc xem tin tức quốc gia. Tiêu đề chính lại là về trận mưa lớn trên toàn quốc. Có thể gây ra lũ lụt trăm năm có một ở khu vực Trung Sân và bay hạ Thượng lưu Hải sông đã bị Dương ngập Tử. Hoàn toàn. Lũ lụt ở cửa sông Dương Tử. Nhiều khu vực như phía Bắc và phía Nam đã bị tê liệt. Thủ đô đang đối mặt với tình hình nghiêm trọng. Hệ thống thoát nước đã hoàn toàn sụp đổ. Nhiều khu vực thành phố đã ngập trong nước. Những tin tức này khiến tôi cảm thấy rùng mình. Ban đầu, nơi nguy hiểm nhất là thành phố núi tôi đang sống. Nhưng giờ đây thành phố núi đã không còn quan trọng. Điều này cho thấy cơn mưa dữ dội đến mức ngay cả những thành phố lớn trong nước cũng khó lòng đối phó. Tình hình ở thành phố núi có lẽ chẳng ai còn quan tâm. Cảm giác nguy cơ của tôi lan rộng. Cả người tôi đều lạnh toát. Đây không chỉ là nỗi sợ nước, mà còn là phản ứng với những tin tức thảm họa trên toàn quốc. Tôi lại nghĩ về trận mưa kéo dài 2 triệu năm ấy. Cơn mưa này rõ ràng là bất thường. Không thể giải thích bằng lý trí. Có thể là dấu hiệu của một cuộc tuyệt chủng loài. Tôi vội vàng lên mạng tìm kiếm thông tin. Chủ yếu tập trung vào 2 vấn đề. Một là nếu mưa vẫn tiếp tục, sẽ gây ra hậu quả gì? Chẳng hạn như kéo dài 1 tháng, 3 tháng, thậm chí 1 năm, hay là làm thế nào để tự cứu mình. Tôi đã tìm kiếm một lúc lâu, nhưng không tìm được phương pháp tự cứu chi tiết. Dường như cách duy nhất là trú ẩn ở nơi cao. Nhưng nếu cơn mưa vẫn tiếp tục, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Sau nửa tháng, điện có thể bị cắt, dẫn đến mất điện, mất mạng. Môi trường ẩm ướt còn có thể gây ra dịch bệnh. 1 tháng sau, những khu vực thấp sẽ bị lũ lụt hoành hành, sạt lở núi. Và 2 tháng sau, thảm họa sẽ càng tồi tệ hơn, có thể sẽ xảy ra nạn đói cục bộ. Nhiều người có thể chết vì đói. Nếu mưa kéo dài đến 4 tháng, dịch bệnh sẽ bắt đầu lan rộng. Sau 6 tháng, động thực vật sẽ chết hàng loạt. Các khu vực thấp sẽ hoàn toàn bị ngập. Nếu mưa kéo dài 1 năm, toàn cầu có thể sẽ không còn đất liền. Chỉ có các khu vực cao và dãy núi mới có thể sống sót. Nói đến đây, tôi không khỏi trở nên lo lắng tột độ. Nếu cơn mưa thực sự kéo dài lâu như vậy, gia đình tôi và tôi sẽ phải làm sao để bảo vệ bản thân? Tôi vội gọi điện cho bố mẹ. Hôm nay thật không bình thường. Tôi nghĩ chúng ta nên lên núi tránh một thời gian. Núi Ngũ Nương cao hơn 2.000 mét. Còn có hang động để tránh mưa. Làng đã bị ngập chưa? Hôm kia đã ngập rồi. Một quả lựu đã ngập nửa làng. Nhiều người đã chết. Sao bạn không nói cho tôi biết sớm hơn? Sợ bạn lo lắng. Tin tức nói, ở bên đó có nhiều khu dân cư bị ngập. Tôi đã chuyển lên tầng 31 rồi. Các bạn mang theo đồ ăn và nước, nhanh chóng lên núi tránh đi. Biết rồi, bạn cũng nên đến. Núi Ngũ Nương sẽ không bị ngập đâu. Câu này khiến tôi bừng sáng. Quả thật, Ngũ Nương là khu du lịch. Cao 2.000 mét. Lũ chỉ có thể ngập đến đó. Và trên núi có cầu thang. Ở sườn núi và đỉnh núi cũng có các công trình. Trốn ở đó chắc chắn rất an toàn. Thật tiếc là giờ mực nước đã ngập qua tầng 1. Không có thuyền tôi không thể rời đi được. Ai có thể nghĩ rằng cơn mưa to này sẽ kéo dài suốt 1 năm. Mưa liên tục đã ngập hoàn toàn tầng 1. Mặc dù tôi sống ở tầng 311, cao hàng trăm mét, nhưng trong lòng vẫn không thể yên ổn. Vừa mới gọi xong điện thoại với bố mẹ, biết rằng họ đã tìm nơi trú ẩn ở Ngũ Nương Sơn, cao 2.000 mét.
Điều này khiến tôi nhẹ nhõm đôi chút. Mang theo nỗi mệt mỏi và lo âu, tôi lấy chăn và chìm vào giấc ngủ. Tuy nhiên đêm đó không yên tĩnh. Tiếng ồn và sự náo loạn từ hành lang vọng vào tai tôi. Tôi mơ màng chìm vào giấc ngủ. Như thể tôi đang bị nhấn chìm trong biển nước vô tận. Lồng ngực tôi như bị nước lấp đầy, đau đớn và không thể thở. Đột nhiên tôi tỉnh giấc, mới nhận ra chăn đang che kín miệng và mũi tôi. Tôi phải ép bản thân bình tĩnh lại. Tuy nhiên tiếng mưa gào thét bên ngoài vẫn khiến tôi cảm thấy sợ hãi. Tôi vội vàng đứng dậy đi ra phòng khách. Nhưng ngạc nhiên phát hiện sàn nhà bắt đầu có nước. Một góc trần nhà bị rò rỉ, nước mưa chảy theo tường. Cảm giác ẩm ướt lan tỏa khắp nơi. Dù ở tầng cao, cũng không thể tránh khỏi sự tấn công tàn nhẫn này. Tôi chuyển đồ đạc vào phòng ngủ, sợ rằng chúng sẽ bị ai đó làm hỏng. Tuy nhiên, khi mở điện thoại, tin nhắn trong nhóm cư dân khiến tôi xót xa. Gạo của tôi đã bị ướt. Phải làm sao đây? Ngôi nhà trị giá hơn 2 triệu của tôi đã bị ngập. Nhưng thật sự, cảm ơn những người hàng xóm trên tầng đã cưu mang gia đình tôi. Mọi người an ủi lẫn nhau, vẫn giữ được sự ấm áp giữa chúng tôi. Nhưng trong lòng tôi tràn đầy nghi ngờ. Nếu cơn mưa kéo dài 1 tháng, 2 tháng, thậm chí lâu hơn, liệu lòng tốt giữa con người có thể kéo dài được bao lâu? Liệu bản chất con người có thể chịu đựng được thử thách? Nỗi sợ hãi này dần ăn sâu vào tâm trí tôi. Tôi thậm chí để bàn ghế chắn ở cửa, để đảm bảo an toàn tuyệt đối, vì dù sao căn nhà này chưa có ai sống, chắc chắn sẽ không có ai phát hiện tôi vẫn còn ở đây. Tôi cố gắng làm mình bình tĩnh. Nhưng cơn mưa vẫn không ngừng. Tình hình càng lúc càng tồi tệ, cư dân trên tầng đã vào nhà người khác. Cơn mưa không còn chỉ là một cảnh báo nữa, mà đã vượt xa sự tưởng tượng của chúng ta. 3 ngày sau, mất điện. Tiếng mưa ngoài kia càng lúc càng chói tai. Tôi vẫn không dám ra ngoài. Tiếng thét đau đớn từ dưới tầng vọng lên. Tầng 2 và 3 đã bị ngập. Mực nước nhanh chóng dâng lên đến tầng 4. Tôi không thể kiềm chế nỗi sợ trong lòng. Cảm giác mơ hồ. Cơn thảm họa này có thể chỉ là khởi đầu của một cuộc tuyệt chủng loài. Ngay lúc đó, tiếng thét xé lòng vang lên từ ngoài cửa. Lũ đã đến. Tim tôi đập nhanh hơn. Tôi nhìn chằm chằm ra ngoài cửa sổ, nhưng mưa làm mờ tầm nhìn của tôi. Tôi thậm chí không thể xác định đâu là nơi cơn lũ sẽ đến đầu tiên. Nếu lũ từ núi đổ xuống, các tòa nhà cao gần đó chắc chắn sẽ không thoát khỏi. Vào khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra thảm họa này vẫn chưa kết thúc. Tôi không dám cử động. Tim tôi như sấm rền. Tôi hoảng loạn tựa vào góc tường. Ánh mắt tôi đóng chặt nhìn ra ngoài cửa sổ, chỉ thấy nỗi sợ hãi mông lung. Tiếng ầm ầm càng lúc càng gần, giống như những cơn sóng đập ầm ầm vào bờ. Tim tôi nặng trĩu với mỗi cú rung chuyển. Lũ thật sự đã đến sao? Liệu tòa nhà này có bị phá hủy hoàn toàn không? Dù có thể chống lại sức tấn công của dòng nước, cấu trúc của tòa nhà này chắc chắn sẽ bị tổn hại nghiêm trọng. Chắc chắn sẽ thành đống đổ nát. Tiếng bước chân vội vã vang lên. Hành lang tràn ngập tiếng gọi và bước chạy. Nhanh nhanh lên, đi lên lầu cao. Đừng ở lại tầng thấp. Tôi nghe thấy tiếng gọi quen thuộc, vang vọng khắp tòa nhà. Lũ tấn công dữ dội, nuốt chửng tất cả. Nó như một cơn sóng khổng lồ không thể kiểm soát, mang theo đất đá ào ạt tiến tới, nuốt chửng tất cả mọi thứ cản đường. Tôi không thể tưởng tượng được có bao nhiêu người ở tầng thấp. Những người đó, liệu họ có thoát khỏi thảm họa này được không? Tôi cắn chặt răng, ngón tay siết chặt vào tường. Trán tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh. Ký ức cũng bắt đầu mở dần. Con sóng ký ức tràn về. 3 năm trước, tôi từng trải qua nỗi sợ hãi trong một đêm mưa. Mưa như thác đổ khiến tôi không thể thở nổi. Một tiếng động lớn làm tôi bừng tỉnh. Tôi cảm nhận được một cú sốc mạnh từ phía sau. Cả người bị đẩy về phía trước. Lũ từ núi đến rồi. Lũ tấn công. Cú va chạm mạnh mẽ cùng với chấn động đang đến gần. Tòa nhà rung chuyển dữ dội, như thể sẽ sụp đổ ngay lập tức. Tôi bám chặt vào tường, cả người run rẩy.
không biết phải đối phó thế nào. Cảnh tượng bên ngoài khiến tôi hoảng sợ tột độ. Giống như vực thẳm của đại dương, những con sóng dữ dội lao tới. Nước bùn cuồn cuộn, thậm chí có cả xác chết trôi nổi. Vào khoảnh khắc đó, tôi không dám nhìn ra ngoài nữa. Tôi không dám nghĩ, mình liệu có trở thành những linh hồn bất lực trôi nổi đó không? Lũ tấn công. Tiếng thét vang lên từ hành lang. Cư dân ở tầng 1 bị sóng dữ nuốt chửng. Không còn dấu vết. Nhưng dường như lũ chưa tấn công đến tầng 311. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên, sự bình yên ngắn ngủi nhanh chóng bị phá vỡ. Tòa nhà bất ngờ rung chuyển mạnh. Tôi cảm thấy cơ thể mình mất kiểm soát, trượt về một phía. Ôi trời, tòa nhà đang nghiêng. Toàn bộ phía phải của tòa nhà dường như bị cấu trúc chịu lực sụp đổ. Kéo theo tòa nhà nghiêng sang phía phải, nỗi sợ hãi lan tỏa nhanh chóng. Nhà có thể sụp bất cứ lúc nào. Tiếng cầu cứu bên ngoài hành lang càng lúc càng xé nát không khí. Tâm trí tôi hoàn toàn sụp đổ. Tôi cuộn mình chặt trong góc tường, không thể cử động. Nỗi sợ nước và cơn lũ trước mắt khiến tôi không thể phản ứng lại. Và ngay lúc này, tiếng nứt nặng nề từ trần nhà vang lên, âm thanh bê tông và thép bị nứt vỡ vọng lại bên tai. Tôi biết trần nhà có thể sập xuống bất cứ lúc nào. Nếu không chạy trốn, tôi có thể bị đè bẹp. Tiếng gọi vang lên từ sâu thẳm trong tâm trí. Tiếng gọi của bố mẹ, Tiểu Tuyết, nhanh lên. Đứng lên và chạy đi. Nguy hiểm đang đến gần. Tôi cố gắng đứng lên. Ai có thể nghĩ rằng cơn mưa lớn này lại kéo dài suốt 1 năm. Lũ gây ra lở đất, giống như quái vật lao vào khu dân cư của chúng tôi. Toàn bộ tòa nhà bị rung chuyển và nghiêng về một phía. Đối mặt với lũ và tòa nhà có thể sập bất cứ lúc nào. Tôi nghĩ nếu cả trần nhà sập xuống, tôi sẽ bị mắc kẹt ở đây, thậm chí có thể chết ngay tại chỗ. Tôi nghiến chặt răng, chộp lấy một chiếc hộp và chạy điên cuồng ra ngoài. Vừa ra khỏi nhà, trần nhà phòng ngủ sập xuống, lộ ra một cái lỗ lớn, nước mưa ào tràn vào. Tôi giữ chặt chiếc hộp, co mình lại trong phòng khách. Mừng vì đó là vật duy nhất tôi cứu được. Đột nhiên tôi ngẩng lên. Trần nhà phòng khách khi nào lại có một lỗ hổng. Bên trên là bầu trời trắng xóa và mưa như chút, giống như miệng quái vật. Tôi không dám nhìn thẳng vào bầu trời như vậy. Nó khiến tôi khó thở. Tôi chỉ có thể nhìn sang chỗ khác, quay đầu lại nhìn ra thế giới bên ngoài ban công. Là một cảnh tượng khủng khiếp. Nước lũ đỏ vàng cuồn cuộn tràn về, mang theo vô số cây cối. Những ngôi nhà và xác người cứ thế trôi về phía nam. Nhìn lại mực nước, có lẽ đã ngập đến hơn 20 tầng. Cảnh tượng tuyệt vọng này khiến tôi tinh thần sụp đổ. Con người thật nhỏ bé trước thảm họa thiên nhiên, thật sự yếu đuối biết bao. Hy vọng bố mẹ tôi có thể sống sót. Họ đã lên Ngũ Nương Sơn, núi đó không thể bị ngập. Tôi nghĩ vậy. Trong lòng tôi cảm thấy nhẹ nhõm một chút. Tôi hít một hơi thật sâu, lấy lại dũng khí nhìn lên bầu trời ngoài trần nhà. Đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Bầu trời trắng xóa. Mưa đã tạnh. Mưa đã tạnh rồi, mưa đã tạnh rồi. Tiếng hò reo vui mừng vang lên từ bên cạnh. Sau đó lan ra khắp tòa nhà. Tôi đi ra ban công, nhìn ra ngoài lần nữa. Quả thật không còn mưa nữa. Không sao rồi, không sao rồi. Chúng ta vẫn sống sót. Cư dân đều đứng trên ban công hò hét, khích lệ nhau. Vì tầng 311 là tầng cao nhất, nên mỗi căn phòng đều có rất nhiều cư dân từ các tầng thấp lên. Tầng 31 náo nhiệt vô cùng. Tôi nghĩ, hóa ra xung quanh có nhiều người như vậy. Chúng tôi đột nhiên cảm thấy được truyền cảm hứng. Không thể diễn tả được cảm xúc lúc này. Niềm khao khát được sống lại mạnh mẽ trong tôi. Tôi phải lên Ngũ Nương Sơn. Nhưng tôi nhìn vào bầu trời trắng xóa, cảm giác có gì đó không ổn trong lòng. Tôi lại tự động viên mình, chỉ cần đến được Ngũ Nương Sơn trước khi mưa lại rơi, tôi sẽ sống sót. Nhà ai có thuốc hạ sốt không? Con tôi sốt cả đã 2 ngày rồi. Giờ càng nghiêm trọng hơn. Ngoài cửa có tiếng khóc. Có người đang gõ cửa từng nhà xin thuốc.
Tôi là bác sĩ, nhà tôi có thuốc. Nhưng nhà tôi ở tầng 15, đã bị ngập rồi. Tôi đã uống vài ngụm nước đỏ. Cảm thấy đau bụng dữ dội. Ai có thuốc giảm đau không? Tôi còn gạo. Ai muốn ăn kiêng không? Tôi đi đến cạnh cửa, lắng nghe tiếng mọi người. Tôi cảm thấy lo lắng. Tôi có thuốc, tôi mở cửa bước ra. Mọi người nhìn tôi, vẻ mặt ngạc nhiên. Sao lại có người trong nhà này? Tôi không trả lời. Lặng lẽ đưa thuốc cho người mẹ đó. Sau đó tôi nói, chúng ta phải rời khỏi đây. Mưa chắc chắn sẽ lại rơi. Chúng ta không thể cản anh ấy. Mọi người im lặng, sắc mặt thay đổi. Tôi cảm giác nhiều người đã đoán ra. Mưa chắc chắn sẽ lại rơi. Chỉ là không ai muốn nói ra thôi. Quả thật không thể cản. Cậu có ý tưởng gì không? Một chàng trai đẹp trai lên tiếng. Tìm một chiếc thuyền, đi đến Ngũ Nương Sơn ở ngoại ông phía đông nam. Khi mưa tạnh, nước lũ giảm bớt, chúng ta có thể đến Ngũ Nương Sơn. Tôi nói ra suy nghĩ của mình. Mọi người nhìn nhau, đều bắt đầu hứng thú. Tất nhiên cũng có người lo sợ. Hơn 20 km đấy. Và trên đường còn rất nhiều vật cản. Mặc dù nước lũ đã giảm một chút, nhưng dù sao cũng không phải sông. Hơn nữa nếu giữa chừng mưa to lại làm sao? Hiện tại chúng ta không có thức ăn. Dù có thể trú trong tòa nhà mãi, cuối cùng cũng sẽ chết đói. Không bằng liều một phen. Ngày hôm sau chúng tôi tìm được một chiếc thuyền nhỏ trên nóc tòa nhà. Những người đồng ý đi Ngũ Nương Sơn lên thuyền. Những người không đồng ý chỉ có thể chờ cứu viện. Trên thuyền, chàng trai có vẻ ngoài thanh tú chủ động chào hỏi. Chào bạn nhé. Tên tôi là Mao Bất Phàm. Tiểu thuyết, mẹ tôi từ nhỏ đã bảo tôi không tin tưởng bất kỳ ai. Tôi vẫn có sự lo lắng đối với người lạ. Bất ngờ có tiếng sấm vang lên. Lại có mưa rơi tí tách. Nhanh lên, lại sắp mưa rồi. Một tiếng sấm lớn hơn. Chỉ trong chớp mắt, mưa to như chút. Chúng tôi bị mưa tạt vào mắt không thể mở được mắt. Hành động bị cản trở nghiêm trọng. Bỗng nhiên, tôi như thấy phía trước có một chiếc thuyền lớn đi vào. Và những cảnh tượng lớn. Đây là ảo giác sao? Mặc kệ đi, là ảo giác thôi. Là ba tôi mà. Là ba tôi đến rồi. Tôi sẽ sống sót. Vừa định quay lại gọi những người khác, bỗng cảm thấy có ai đó kéo tôi một cái. Tôi bị ngã xuống nước. Là ai? Là Mao Bất Phàm sao? Tại sao anh ta lại đẩy tôi? Tôi không hiểu. Quả nhiên không thể tin tưởng bất kỳ ai. Tôi nhắm mắt lại, im lặng chờ đợi. Một tia sáng trắng lóe lên. Mở mắt ra lần nữa, tôi thấy là ba mẹ tôi. Họ nói tôi đã ngủ một ngày rồi. Hóa ra chỉ là một giấc mơ.